Good morning, everyone. Chào quý vị. When I first came to Chan 20 years ago, 20 năm trước khi mình thầy tới với thiền, it's for a very simple reason. Lý do rất là giản dị. I have a goal, có một cái mục tiêu. That was my goal was to restore my health and increase my stamina. Từ hồi đó, mục tiêu của thầy là muốn hồi phục lại sức khỏe và tăng trưởng lại cái sức của mình. It's because I was working too hard for years, and I ran out of oil. My engine ran out of oil. I overused my body. Lý do tại vì cũng như đa số quý vị đó, làm việc mình đam mê đó, mình cứ xả hết, bỏ hết, thí mạng mà làm việc. And that's what happens to most people in the world, where we actually are defined by our jobs. Tại vì đa số như tất cả mọi người trên thế gian này thì phần lớn cuộc đời chúng ta là được defined, được what's defined in Vietnamese? Cái công việc đó nó tạo cho cái bên mình với công việc nó không khác nhiều lắm. Không biết nói tiếng Việt, sorry. So we are defined by the jobs because let's face it, we spend a good chunk of every day at work. Tại sao vậy? Tại vì chúng ta bỏ rất nhiều thời giờ, khá nhiều thời giờ trong ngày để mà làm việc. Okay? So it turns out that a lot of people put everything they have into the work, which is normal. Thành đa số những chúng ta dốc hết tất cả sức mà làm việc. And if and like many of you, I used to work, keep on pushing myself until I break. Lúc đó như đa số những quý vị đó là thầy tự làm việc cho tới khi mà hết kiệt sức luôn. Now would go to sleep and then next day continue the same process. Rồi kiệt sức rồi đi ngủ, ăn uống ngủ nghỉ, xong ngày hôm sau tiếp tục làm như vậy. So if you do that year after year, what you're doing is your body will become sick. Nên cái việc tiếp tục làm như vậy, if you keep on abusing your body like that, you will become sick. Thì cơ thể quý vị nó sẽ bị bệnh hoạn. And that's what I had. I was pretty sick and really totally exhausted man. Hồi đó là thầy kiệt sức quá đi. And I instead of choosing the regular practices like Tai Chi and Qigong and so on, nên thay vì đi tập như là yoga hoặc là Tai Chi hay là khí công này nọ, I chose Chan for some reason, which I still don't understand today. Thì bỗng nhiên thầy chọn đi học thiền. Lý do tại sao thầy không hiểu, tại sao ngài này vẫn không hiểu tại sao như vậy. I just chose Chan. I just chose to meditate. Okay. Even though I was more inclined, I enjoyed studying martial arts more. Nên lúc trước thầy thích đi học võ hơn là thiền. Actually, I was learned martial arts and I really enjoy martial arts. So the natural thing would be to go back to martial arts or Tai Chi or Qigong and so on. Thành ra đáng lý ra thầy phải trở về lúc mà mệt như vậy, phải trở về luyện võ hoặc là luyện yoga hoặc thiền or thay vì thiền. And somehow I chose Chan. I couldn't quite understand it. Okay. Perhaps
for two reasons. Có một cái the most obvious reason is that I was very competitive, and a friend of mine was very good in martial arts for 17 years. He was good in martial arts. I figure if I want to be better than him, then I cannot choose martial arts or the kind of Tai Chi and so on. So Chan, it seems to be the good choice. Một lý do mà nó tức cười lắm là cái duyên á, từ đó thầy có người bạn là rất giỏi võ. Hồi đó là cao thủ ở vùng Santa Ana này, đi đâu là mấy thầy kia chạy hết. And thầy mới thấy là nếu mà cạnh tranh ông này mà theo đường võ của ông á, là ông tu cả gần 20 năm rồi, mình theo đường đó chắc chắn mà rượt không kịp đâu. Thành ra bởi như thầy mới chọn đường thiền. And the number two reason that's not obvious until now. Cái lý do thứ nhì mà thầy can you give her a pillow behind her back because it's uncomfortable sitting against a wall like that. And don't let her go barefoot on a bare floor like that because it sucks all her chi out. It's not a good thing. Okay, you have to pay attention to that. Okay, old people, you do never allow them to sit on a bare floor like that or against a bare wall. Never ever. Okay, cái người bố lão, người lớn tuổi đó, không bao giờ để cho họ cái chân trống mà đụng đất hết á, tại nó bị hút khí hết, và cái lưng mà đụng cái tường không có gì hết á, là họ bị hút hết. Okay, because the earth is a big suction of all your chi. It drains all your chi. You get into direct contact with the earth. Like you sit on a stone, you sit on a bare earth. It sucks all your chi. Cho những cái vị ngồi thiền, quý vị ngồi như trên cái tảng đá hoặc là trên cái mặt đất như vậy là bị khí bị cái quả đất á, nó hút hết tất cả khí của quý vị. Okay, it drains you. Be careful about that. Okay, yes. Mm-hmm. The warmth is only temperature. The chi is to suck your chi. Okay. Câu hỏi là trường hợp mà trời nó nóng thì sao? Thì nó nóng là chỉ là cái độ thôi, nhiệt độ thôi. Để cái khí nó vẫn bị hút như thường. Okay. For yeah. What about walking barefooted in the house? Cũng không nên đi chân không như vậy, trừ khi có công phu mới đi chân không được như vậy. Okay. The exception is that you have some Chan skills. Then we use a barefoot, or like when it gets cold and we like notice, for example, Sarah. I've been here like 4 years now. No? 2 years. 2 years? Oh my God, it seems so long. Oh yeah, you and Shana at the same time. Okay, so I noticed, for example, câu hỏi là chân trời lạnh là sao? Đi không nước nhà là sao? So what you do is, what I noticed in Sarah, for example, when she first came until about a few months ago, until 4 months ago, she would walk with the socks on around the Buddha hall. Thầy để ý cái cô này, cô tới đây cô tu 2 năm rồi, cô thiền 2 năm, luyện thiền 2 năm rồi, khoảng 4 tháng trước á, lúc trời còn lạnh á, thì cô đi nhiễu như vậy, trong cái Phật điện như vậy thì cô dùng tất. And after she reached into the formless realm, rồi sau khi mà cô đạt được cái vô sắc giới rồi đó, okay, then I noticed she naturally would walk around barefooted, or is it once? No, I think it didn't bother me that much. There you go. Thầy để ý cô bắt đầu cô đi chân không.
cô nhớ đi nhiều chân không. Thầy hỏi cái đó tại một lần thôi là sao? Cô nói tại vì cái lạnh nó làm không khó chịu nữa. Okay. So naturally your body will know. Thành tự động cơ thể quý vị sẽ biết. Đi mà lúc mà đi mà chân không nó lạnh, nó khó chịu lắm. Tại chất lạnh. What happens is that when you walk barefooted in a cold day, your skin is in direct contact with a cold surface, okay, and it's very uncomfortable. Khi cái chân đi chân không như vậy mà cái mặt đất nó lạnh, nó khó chịu, người nó khó chịu lắm. Tại sao như vậy? Tại vì cái đó có nghĩa là cái hàn khí nó nhập vào người quý vị. You feel uncomfortable because the cold chi is invading your body. Your body is warmer and the cold chi is invading, therefore you feel discomfort. Thành lúc mà bị cái hàn nó nhập như vậy đó, người quý vị khó chịu. And if you're not careful, that's how you catch a cold. Mà nếu quý vị không lúc đó mà không để ý đó, thì hàn nó vào đủ nhiều rồi đó, là quý vị sẽ bị cảm mạo. When the cold chi invades your body, and enough of the cold chi invades your body, that's how you get a cold. Is it clear? You get a cold because you're invaded by the cold chi. Cái bị cảm mạo là tại vì bị cái hàn nó nhập vào. Okay? And for most people, this cold chi here is because the invasion, the cold germs gather around your throat. And lúc đó mấy cái hàn khí đó nó tù mạnh nhất ở cái vùng cái cổ quý vị. Okay, đa số quý vị sẽ bị tù ở cái cổ. Okay, so thành ra nếu như mà đi bộ mà lúc mà trời lạnh mà thấy khó chịu thì mang tất vào. Tự động khi mà công phu nó lên đó, thì tự động là đi không còn khó chịu nữa. So again, when you have enough, when your kung fu is strong enough, okay, then the cold chi can no longer penetrate you. It's not true. I mean, you're able to withstand up to the level of cold chi. Thực ra là cái công phu quý vị nó cho phép quý vị chịu đựng được cái càng ngày nó càng công phu càng cao thì chịu đựng càng ngày nó càng lạnh. Okay. So what happened is when I was first at the CTTB, từ lúc mà thầy tới Vạn Mường Thanh, okay, as a lay person, thầy làm cư sĩ tới Vạn Mường Thanh ở. I was came there to teach at the high school, tới đó để dạy ở trường trung học á. And that's after practicing Chan for about a year. Đó là sau khi mà luyện thiền một năm. Okay, at home. And I went there, and the temperature dips to around below 30 in the morning, early morning. Hồi đó mùa đông đó, thì cái không khí đó nó xuống dưới 30 độ. Lúc buổi sáng. In the morning at 4 we start the morning ceremony. Ở sáng 4 giờ sáng đó, thì bắt đầu làm công phu khuya. And part of that is you take off your shoes and you enter the Buddha hall. Nên mình cởi dép ra để ngồi, xong mình đi chân không vào cái Phật điện. The Buddha hall has a thin layer of carpet. Thì cái Phật điện á, I don't know how it is like nowadays. Trang, bây giờ nó có cái gì khác không? Cái Phật điện đó. So it only has one thin layer of carpet on the floor. Rồi đó nó có một cái lớp thảm thôi, mỏng thôi. Okay. And so it gets pretty cold when you stand there without your shoes, and không mang giày đó, nó lạnh lắm. Okay. So most monks and nuns would wear socks. Thành đa số những vị cư sĩ
tăng ni đó đều mang giày mang vớ hết. Okay, many of them wear 2 or 3 layers. Okay, to keep warm. Okay, but I was showing off. I took all my socks off. I was standing barefooted. Hồi đó thầy còn hăng, ta nói thầy đứng đó mà đứng chân không. Okay, and it's not bad because actually it was uncomfortable at first, but then you warm up and then it's not that bad. Thiệt ra nó không khó như cái vị tưởng đâu. Khi mà đứng một chỗ đó, từ từ cái chỗ đó nóng lại, thành không sao hết đó. Okay, it's not that dangerous because your body heat retains, right, where you stand. Đứng không như vậy, cái chỗ mình đứng nó ấm. Okay? The only problem is when you start walking around like this. That's when every time you take your foot touches the cold floor is very uncomfortable. Thì còn vấn đề là lúc mình đi nhiễu đó, là lúc mà giữa chừng mình đi nhiễu một vòng 5 phút tới 10 phút á. So in the middle of the morning ceremony, we would circumambulate for about 5 minutes. That's why it gets uncomfortable. And then I couldn't wait to get back and stand in the same spot again. And thầy lúc đó là cứ mong lúc 5 phút đi nó khó chịu vậy, sợ lắm. Mình lỡ mình khoe khoang mà. But I couldn't show that I was showing off, so therefore I had to pretend it didn't bother me. But I was waiting. I said, oh my God, how much longer? I can't wait to get back. Lúc đứng lại mừng dễ sợ. When I got back to my same to stand on one spot, I said, wow, this is so much better. But the thing is that if you do that, it's a form of practice. It builds your kung fu a lot faster. Thành quý vị biết không? Nhờ như vậy, mình nhờ nhận cái lạnh như vậy đó, thì cái công phu nó lên lẹ hơn. You see, we all develop our kung fu because of needs. Cái công phu mình nó phát triển tại vì cái nhu cầu. Do you realize that? Quý vị có biết chuyện đó không? Cái công phu quý vị có, nó phát triển vì quý vị có cái nhu cầu. The reason your Kung Fu increases is because you have the need for it. You think you can practice meditation because you just like that? I mean, well, I meditate. You know, so many people out there, right? And I meditate. I do chant. But what for? They have no goals. Okay? Cái lý do người ta thiền ngoài kia, người ta không tiến bộ tại người ta không có mục tiêu rõ ràng. Không có cái nhu cầu này. There's no need for them to improve. Okay? It's just like you wandering without any goal. Giống như quý vị đi, mà quý vị đi không có mục tiêu, không hướng nào hết. Chuyện nào nó mới tới bây giờ? Where you go, you have no idea. Therefore, you get nowhere. Same thing with chant. You have to have a goal. Cái thiền cũng vậy, quý vị phải có cái mục tiêu rõ ràng. Okay? Thành ra trả lời cái câu hỏi này mà lạnh như vậy mà mình đi chân không hay sao? Bây giờ có định được rồi, cái lạnh mà đi chân không, đi chân không như vậy thì công phu nó tiến lẹ hơn. So my answer to the prior question, where if you when the floor is cold and should you walk barefooted, I say yes. If you have some kung fu already, you know how to meditate, you have some meditation skills already, it's helpful to walk barefooted. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? This is the time to ask questions because you should not pass up any opportunity to have your questions or doubts resolved. Cái cơ hội tốt để quý vị giải đáp những cái thắc mắc. Because I assure you that
most teachers will not be able to give you direct answers. Tại vì đa số những thầy không trả lời cốc lộc như thầy đâu. Yes. So anyway, so I was practicing meditation. The second reason I was coming towards the second reason why I was practicing, I chose meditation. Thầy đã bắt đầu giảng nghĩa tại sao thầy chọn thiền. The real reason is that my blessings mature. Cái lý do chính mà bây giờ thầy mới hiểu là cái phước mình đó, nó chín. So all the illness and the fact you drain, thành là cái duyên nó tới là thầy kiệt sức. Okay? So the conditions of that created a need to do something about it. And cái phước á, nó hiện ra. This is how the blessings manifest. Cái phước nó hiện ra một cách kỳ diệu lắm. Cái duyên nó đưa tới nó tạo cái nhu cầu cho mình. Okay? The condition arises that I had to do something about my health. Okay? Nó cái nhu cầu, mình có cái nhu cầu cần phải hồi phục sức khỏe. Number two condition, cái duyên thứ nhì là sao? I have a friend who's better than I was, far better than I was. Có một cái người bạn, duyên thứ nhì có người bạn mà nó giỏi hơn mình xa lắm. Okay? He specializes in martial arts and Tai Chi. Ông nó giỏi về võ và về Tai Chi. Okay? So he shuts the door, shuts down the path. Nó chặn cái đường thầy, nó không cho để đi cái đường đó. They force me to find another path. Okay? Nó bắt phải kiếm đường khác. And so I look at that as, you know, the nature of blessings. And cái phước nó lạ lắm. Okay? For you look at blessings as comfort and wealth and so on. Quý vị đa số quý vị quen á, nhìn cái phước á, là cái tiền, phước là cái lợi, phước là cái thoải mái. Okay? In fact, sometimes blessings manifest in the form of illness. Nhiều khi cái phước á, nó lộ ra bằng cách là cái bệnh hoạn. Because it creates a need for you to do something about it and become a better person because of it. Tại vì cái vị bệnh hoạn như vậy mới tạo cái nhu cầu cho quý vị để mà làm cái gì để mà chữa bệnh. Thì trong cái quá trình mà chữa bệnh như vậy, quý vị trở thành khỏe mạnh hơn và thành con người hay hơn, tốt hơn. You notice that? That's the nature of blessings sometimes. Okay? Actually, if you ask me, it's the difficulties and the trouble that shows the nature of your blessings. Thì ra đối với thầy á, cái người mà bị hoạn nạn mới lộ ra thiệt cái phước báu người ta. Okay? Because you bless, you recover, you become better. Tại nếu thực sự quý vị có phước á, thì quý vị sẽ hồi phục lại một sanh còn tốt hơn lúc trước nữa, tốt hơn trước nhiều nữa. Tại sao? Mình có cái nhu cầu để mà tiến bộ. Because you certainly have a need to improve. Okay? And this is contrary to the conventional wisdom where they think blessing as success and as money. I see blessings as failure and difficulties. Thành ra cái đa số người ta nghĩ rằng á, cái phước á, là cái tiền, là cái sung sướng. Thì đối với thầy cái đó không phải là phước. Cái phước đối với thầy là cái nguy hiểm, cái khó khăn. Okay? All right. So I learned. I chose meditation. Thành bổ nhiên chọn thiền. And within a month and a half, I recovered my health and I improved on my health. Rồi 1 tháng rưỡi sau thiền á, là thầy hồi phục lại sức khỏe mà còn khỏe hơn lúc trước nữa. Okay. Became so much healthier within a month and a half of practice. What did I do?
I first went to a Vietnamese meditation master, Hinayana master. Theo cái tại mình người Việt Nam, tại mình đi kiếm ông thầy Việt Nam, thiền sư Việt Nam nổi tiếng lắm ở đây nè, rất nổi tiếng. Because I have a book of his, tại thầy có đọc cuốn sách của ngài thiền sư đó. So I came look for him, thầy đi kiếm, and I couldn't find him. He wasn't home. Ông không có ở nhà. So since I was looking for something about meditation, so I went to Master Hsuan Hua's temple next. Cái chùa tự nhiên mà thầy tới đó là chùa Ngài Tiến Hóa. Thiền sư đó may cái duyên cũng là không có duyên thì thiền sư đó. So what happened is that part of my blessings as well. Tại vì cái đó cũng là cái phước của thầy đó nè. You see, I was looking for a teacher and I couldn't find it. Thì cái duyên là mình kiếm ông thầy, mà ông thầy không có. Okay. Thành ra phải kiếm ông thầy khác. That's why I had to go look for another one. So half-heartedly, thầy là gọi là kiếm cái ông thầy thứ nhì, nhưng thiệt ra là mình chỉ nghĩ ỡm thôi, tại vì kiếm ông thầy thứ nhất mình muốn mà kiếm ra, nhưng mà mình kiếm ông thầy thứ nhì. So nature blessing again is kind of funny. Thành cái phước nó cũng lạ lắm, quý vị thấy. And then so I learned meditation from my Chinese master. Và thầy bắt đầu luyện theo cái phương pháp của người Tàu, của thầy Tàu của mình. And what did I do? Phương pháp luyện là gì? I just cross my legs. Thầy chỉ xếp bằng thôi. The two things I did, làm hai chuyện. Thứ nhất là xếp bằng. First of all, I cross my legs and endure the leg pains. Mình chỉ xếp bằng và chịu cái đau. It's very important. It's critical. That's all you do. You cross your legs and you bear the discomfort. Muốn có khỏe thì chỉ cần xếp bằng và nhận cái đau, chịu cái khó chịu. Thì tự động cái sức mình lấy sức lại, mình cần mạnh thêm. So again, I would like to stress this for you. If you want to become stronger and healthier, this is all you do. You cross your legs, okay? And you bear the discomfort. That's it. You keep on sitting longer and longer and longer. Quý vị chỉ cần xếp bằng, okay? Và ngồi nhận cái đau, ngồi nhận cái khó chịu. Càng ngày nhận càng lâu. And let me tell you, after I broke through the first pain barrier, nên lúc mà thầy nổi một tháng rưỡi thôi đó, thầy phá qua cái bức tường đau đầu tiên hết. You break through that pain barrier normally, đa số những người mà thông thường đó, okay, there are always exceptions, có những người rất là kỳ lạ. Okay. Normally, you break through the pain barrier if you sit continuously for about an hour and a half. Thông thường, quý vị phá qua bức tường đau đầu tiên. Nếu quý vị xếp bằng, mà ngồi cứ xếp bằng như vậy cho tới 1 tiếng, hoặc là 1 tiếng rưỡi, thì sẽ qua, sẽ hết đau. You break through. If you break through, then your health improves tremendously. Quý vị mà phá qua được cái bức tường đau đầu tiên đó, cái sức khỏe quý vị rất là sung sức và quý vị rất khỏe mạnh lại. Okay? So the young man back there, if you want to build your strength quickly, and you need to, okay, just cross your legs, and it's very uncomfortable. That's all you do. Thành cái cậu trẻ đó mà muốn khỏe mạnh lên, thì chỉ cần ngồi xếp bằng thôi, mà nhận cái đau thôi. Đừng. So you cross your legs when you're studying, you cross your legs when you're watching TV, you cross your legs when you're playing video games. Thành ra đứa con nít đó, mình dạy bằng cách nào? Bằng cách là biểu nó ngồi xếp bằng trong lúc coi TV, trong lúc học, trong lúc mà chơi máy, đồ chơi điện tử. That's what you do. Okay? It's not mental strength alone is not enough. Cái sức mạnh của cái trí nó chưa đủ. Cái trí mà không có cái thân là cũng chết. Okay?
if you have mental strength, but it's not supported by a healthy body, you cannot function. Okay? So for your daughter, for example, she's very strong mentally. She's a tough cookie. Okay? But she needs to develop the body strength as well. And that's meditation. Thầy nói rằng cái cô này có người con gái rất là giỏi, rất là thông minh, rất là cứng, nhưng đều phải cần tập cái thân. Okay? And you know, it turns out meditation builds your strength both physical as well as mental. Mà quý vị biết không? Cái thiền nó gây dựng cái sức khỏe quý vị của cái cơ thể và của cái tinh thần luôn. Okay? Những cái cô này dữ lắm này. Like this lady, for example, she's very tough mentally. Okay? And she's now made another leap. Rồi tới đây vài tháng bây giờ đã tăng lên một lớp nữa, một trình độ nữa. Dữ lắm. Okay? You just bear it. That's the secret. Cái công dụng như vậy là chỉ ngồi nhẫn thôi. Phải không ta? And that's what happened. Trevi discovered after years of coming here, he suddenly realized that if he wants to listen to my Dharma talk, he has to sit still for a long, long time. Thì ông tới với thầy ấy, 4-5 năm rồi ấy, bây giờ ông mới hiểu rằng muốn ngồi mà nghe ông thầy giảng pháp á, phải ngồi chịu đựng thôi, 2 tiếng đồng hồ đừng nhúc nhích thôi. He is not interested in learning meditation. Ông đâu thích thiền đâu, đúng không? He only wanted to meditate, to recite the Buddha's name a little bit. That's about it. Niệm Phật một tí là mừng rồi. Đằng này ông thích ngồi nghe pháp. But he turns out he likes to listen to the Dharma lecture. At least recently, last year and a half. Okay. And when you sit in a lecture, you have to sit and cross your legs. Trong ngồi nghe giảng kinh như vậy, tự động ngồi phải xếp bằng 2 tiếng đồng hồ. That's worse than meditation. Nó còn khó hơn là thiền nữa. This is what people don't realize. Họ không biết chuyện đó. They think that they hate meditation. No, I don't meditate. I just maybe I'm interested in lecture only. Những người nói là tôi thiền làm gì, cái đồ Phật giáo lộn xộn. Thành ra chỉ muốn nghe giảng kinh là nghe giảng kinh nó vui vui. Nhưng họ quên là ngồi giảng kinh nó còn khó hơn là thiền nữa. They don't realize that sitting for 2 hours through a 2-hour lecture is even a lot more difficult than meditating and meditation. That's how he improves. And bởi ông này cũng tiến bộ như vậy đó. Okay? So actually, once you understand meditation, there's so many ways to meditate. Thành quý vị, một khi quý vị hiểu thiền rồi đó, quý vị sẽ hiểu nó có nhiều có đủ cách mà thiền lắm. Không phải, it's not necessarily crossing your legs. Không phải cái cần xếp bằng đâu. Có nhiều cách lắm. But the fastest way to build your skills is the full lotus. Nhưng cái phương pháp mà lẹ nhất á, là ngồi kiết giặc. Sit in full lotus, bear the discomfort. That's how you sit longer and longer and longer. Cứ ngồi, mà ngồi càng lâu, nó càng tốt. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. So there, try to meditate every day, but there's certain day that you can't really set a time and you can't meditate. So I just cross legs during the day while we're working. So that still counts. Oh, okay. It still counts. Okay. Nếu như mà bận rộn quá, there go the troublemakers. See? He's annoyed. He beats up on people immediately. Nếu như bận rộn quá mà không có thì giờ thiền thì sao? Thì nếu chỉ quý vị đang học hoặc là đang làm việc mà xếp bằng nó rất là tốt. Look at that. So much energy. Thì quý vị đang làm việc học mà ngồi xếp bằng là coi TV là coi là it's a very close substitute for meditation. Okay, because why is that? Tại sao như vậy? Because
at your level right now, tại cái trình độ quý vị bây giờ đó, your head is full of thoughts anyway every time you meditate. Cái đầu quý vị nó toàn là loạn tưởng khi mà ngồi thiền. Am I correct? No? Oh, excuse me. I didn't mean to insult you. Xin lỗi, thầy không muốn mắng nhiếc quý vị hay là coi thường quý vị. But the fact of the matter is that your mind, your head is full of errant thoughts. Quý vị ngồi thiền, quý vị ngồi bao nhiêu năm mà vẫn là cái đầu nó vẫn là chạy tưng. That's the way it is. Okay? Is that called meditation? Đó gọi là thiền là không? Absolutely. It is. Thiền như vậy. Okay? Why? Tại sao như vậy? Why? Meditation is learning to reduce your false thinking. Cái thiền á là tập cái cách để mà càng ngày càng bớt vọng tưởng. You're so used to thinking, cái đầu quý vị nó chạy cả ngày. This is how your energy is drained. Vì vậy cái sức quý vị nó càng ngày càng đuối. This is why you age. Bởi vì quý vị càng ngày càng già ra. Okay? Because this is an outflow. Óc quý vị nó làm việc nhiều quá thì cơ thể quý vị nó sẽ bể rạc. The more your mind functions, okay, the more you think, the quicker your body decays. No one told you that, hả? Không ai nói quý vị biết chuyện đó hả? The more you think, the quicker the body decays. Càng suy nghĩ càng nhiều thì cơ thể nó càng già chừng đấy, nó càng chết sớm chừng đấy. Okay. You can look at the old lady, for example, cái bà cụ đó, she's just like us. Bà cũng có nhiều tư tưởng. But I assure you that she can have times during the day where she does not think much. Để bà cụ đó, cái gì cũng biết đó. Có trong ngày bà cụ có những lúc bà cụ không suy nghĩ. Bà bớt suy nghĩ nhiều lắm. Okay? So meditation again is the acquiring, developing the skills to stop your thinking. Thành cái thiền á là một cái phương pháp để giúp quý vị biết cách ngừng suy nghĩ. Nhớ? Okay. Đang tập cái cách để mà ngừng suy nghĩ. You're learning how to stop thinking. So that you can think only when you need to. Nếu mà có thể ngừng suy nghĩ thì mình có thể chỉ suy nghĩ lúc nào mình cần suy nghĩ thôi. Right now, you are always thinking. You cannot stop thinking. Hiện bây giờ cái đầu quý vị nó có suy nghĩ hoài, quý vị ngừng không được. Okay? The Chan is particularly designed to help you develop the ability to stop thinking at will. Cái thiền tông nó đặc biệt ở chỗ đó, thiền tông Phật giáo mình đó. Okay? I'm talking about Buddhist meditation now. Only through Buddhist meditation, by the way. Chỉ có qua cái thiền tông Phật giáo quý vị mới có thể có cái phương pháp mà có thể ngừng cái suy nghĩ. Only through Buddhist meditation can you develop the skill to stop thinking. Only Buddhist meditation. That's the difference. Cái Phật giáo nó khác chừng đó thôi. Những tôn giáo khác, những phương pháp khác, họ cũng có thiền, nhưng để họ không thể nào ngừng suy nghĩ được. All the other practices, non-Buddhist practices, they also have meditation, but they cannot stop thinking. Vì họ không thể ngừng suy nghĩ được. Đó là điều quan trọng. Okay? And you don't know. You have to trust on a professional like myself to tell you that. Thành đương nhiên cái gì không biết chuyện này, cái gì phải tin tưởng những người chuyên nghiêm như thầy. Tại cái đó nó the skill can be developed.
cái khả năng nó làm được. Anyone can do that. Tất cả mọi người đều làm được. Okay? And if you stop thinking, nếu quý vị bớt suy nghĩ during the day, you live older. Quý vị bớt suy nghĩ trong ngày thì quý vị sẽ thọ. That's the secret of longevity, by the way. Đó là cái bí mật của cái thọ, là bớt suy nghĩ mông lung. Okay? Now, going back to the fact that during meditation you're full of thoughts. Trở về cái vấn đề đề tài là quý vị đang ngồi thiền mà cái đầu nó toàn là vọng tưởng không. Okay. Cái đó vẫn là thiền. Again, it's still meditation because actually you're learning to recognize. You go through a training process that will eventually reduce your false thinking. Cái phương pháp mà chúng tôi dạy quý vị đó đang giúp quý vị đi đến cái thế là sẽ không suy nghĩ. Càng ngày mình sẽ bớt vọng tưởng. You false think less and less until you reach a point where you can stop thinking. Okay? Quý vị sẽ ngừng được. There's a secret behind it. Có một cái bí mật ở sau đó. Okay, which I cannot tell you. Cái đó thầy nói quý vị cũng được. There's certain things I can't tell you. Có nhiều cái thầy nói cũng được. Okay? It's meant for you to discover yourself. Cái phương pháp đó là quý vị làm theo, quý vị sẽ tới đó, sẽ làm được như vậy. We don't hold back. Bên Phật giáo chúng ta đó không có giấu nghề. We don't hold back from you at all. Okay? Our objective, my objective in teaching you chant, cái lý do mà thầy dạy thiền cho tất cả mọi người. Okay? All of you. That's why I reveal the secret in my books as well. Trong sách thầy cũng có giấu nghề nữa. Okay? Là để giúp quý vị ngừng suy nghĩ. It's all designed to help you stop thinking. That's it. Okay? And this is one of the most important skills that you can have. Nói thiệt quý vị đó, cái thiền đó là một trong những cái khả năng mà rất quan trọng trong cuộc đời. If you ask me, I would teach meditation to all my children. Nói thiệt quý vị nghe, cái bậc cha mẹ không dạy con thiền là cái sự sai lầm rất lớn lao. I would teach my children meditation. I would sit with them mỗi ngày. Thầy sẽ ngồi với tụi nó, ngồi thiền với nó. I would sit to meditate with them. Okay? Okay? Mỗi ngày sẽ ngồi thiền với tụi nó. And this is one of the best things you can do for your children. Đó là những cái chuyện rất quan trọng mà quý vị trong cái nền giáo dục của con cháu của mình. Meditate with them. Okay? Why is that? Tại sao như vậy? Because at some point in time down the road, they will be able to use their skills when they become tired and drained. Okay? Tại vì trong tương lai, trong tương lai của tụi nó sẽ có thể áp dụng được cái phương pháp đó, cái khả năng đó. Tại vì trong tương lai tụi nó có một lúc nào đó tụi nó sẽ kiệt sức, nó sẽ mệt. Nó sẽ gặp đường bế tắc. Lúc đó nó sẽ trở về cái thiền. When you are at the end of your rope, that's when you go back to meditation. Okay? When you're at the end of the road, you can always turn to meditation. Lúc mà hết đường đi rồi đó, thì có thiền mới thoát được. Okay? Yes? That boy is something else. Khóc xong cười, he can laugh and cry at the same within minutes. Anyway, any questions? Thắc mắc gì không? Okay, and the other thing I also want to finish the story. Phần còn lại thì muốn nói cho nó xong. So I learned, I made a progress because I did two things. Number one, sit in full lotus
and sit longer and longer. That's all. Lúc đó thầy nhắc lại cái câu chuyện là thầy tiến bộ một cách nào. Là thứ nhất có làm hai cách. Phần thứ nhất là ngồi kiết già và ngồi càng ngày càng lâu. You sit longer and longer. That's all you do. Okay. Okay, that's number one. Okay, number two, chuyện thứ nhì. Now realize even more important. Chuyện gì mà đối với thầy nó còn quan trọng hơn nữa. Bây giờ thầy nghĩ nó còn quan trọng hơn nữa. Is that I read Master Hsuan Hua's books. Là thầy đọc sách của Ngài Tiến Hóa. Because even though his books don't have a lot of technical information about meditation, mặc dù sách Ngài Tiến Hóa không có dạy nhiều về những cái kỹ thuật về thiền. Okay. But he taught something a lot more important than Ngài dạy cái chuyện quan trọng hơn nhiều. He talked about the fundamentals of virtue. Thầy dạy về cái căn bản của cái đạo đức. You know what? Virtues is the foundation of Chan. Cái đạo đức là cái căn bản của cái thiền. Invariably, if you do that, if you practice Chan properly, thành nên những cái vị mà tu đúng mà theo thiền tông đại thừa nữa, invariably you become more virtuous as you improve. Thành khi mà quý vị tu theo thiền tông mà quý vị tiến bộ thì càng tiến bộ thì con người càng có đạo đức. So therefore Master Hsuan Hua laid out the foundation of Chan. Thành ra cái sách Ngài Tiến Hóa là dạy về cái căn bản của cái thiền, cái cơ cấu của cái thiền. Okay? That's very important. Thành ra this is why this is why I kept up with the practice. Bây giờ thầy mới dạy thiền bằng cách nào? I meditate with you an hour. Thầy ngồi thiền với quý vị 1 tiếng đồng hồ. And I talk to you. Thầy nói pháp cho quý vị nghe. Okay? And if you, the more you become comfortable, càng ngày càng quen, and you open up, quý vị càng cởi mở ra. You talk about what bothers you. Quý vị bắt đầu có thể chia sẻ và nói những cái gì mà mình khó chịu, cái gì mình thắc mắc. Okay? Because whatever bothers you, whatever afflicts you is actually stopping you from making progress. Tại vì cái gì mà đang làm quý vị phiền não, đang làm cái vị khó chịu là cái nó đang cản trở quý vị, cái cản trở sự tiến bộ quý vị. Okay? It's because you fail to understand something. Tại vì quý vị đang có một cái chấp trước. You have an attachment you cannot see. Quý vị thấy cái chấp, không thấy được cái chấp trước đó. Okay? And talking about it, getting some insights about it will help you overcome those distractions through your progress. Thành ra cái pháp nó sẽ giúp quý vị vượt qua được những cái chướng ngại đó và những cái cản trở trong cái đường tu luyện của quý vị. Okay, any questions or comments? Okay, if not, then we can stop here and go to lunch. Nếu quý vị mà không có thắc mắc gì thì mình ngừng lại đây, mình đi dùng trưa. Okay, thank you.